Không thể ngờ được rằng một vị tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ danh chấn thiên nam như Hàn Lập lại có ngày rơi vào cảnh ngộ thê thảm, bị phong ấn tới 9 phần công lực và bị toàn bộ đại tộc đột ngột truy sát đến bước đường cùng. Điều gì đã đẩy một Hàn lão ma vốn nổi tiếng khôn ngoan và cẩn trọng vào tử cực nguy hiểm nhất từ trước đến nay trên Thiên Lan thảo nguyên bao la? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút khám phá hành trình sinh tử đầy kịch tính này nhé. Phải nói rằng nếu không có đại diễn thần quân ở bên, e rằng Hàn Lập đã bị sát khí khống chế và trở thành một quái vật chỉ để sát lục. Khi vị trưởng lão tộc đột ngột có tu vi Nguyên Anh trung kỳ nhìn thấy phệ kim trùng bay ngập trời phủ đất, ông ta sợ tới mức suýt chút nữa ngất xỉu ngay tại chỗ. Cho dù là con phệ kim trùng trưởng thành bên cạnh ông ta, khi chứng kiến cảnh tượng này cũng suýt nữa không kịp phản ứng, bởi vì vốn là thánh trùng của tộc Thiên Lan, tổng số lượng phệ kim trùng ở nhân giới cộng lại cũng không bằng 1/1000 số trùng trong tay Hàn Lập. Chính vì thế, dù thế nào ông ta cũng quyết tâm phải đưa Hàn Lập đi gặp thánh nữ Thiên Lan của họ. Lại nói về Hàn Lập, sau khi bế quan suốt 4 năm vì muốn giúp Nam Cung Uyển tìm giải được cho phong hồn chủ, đồng thời thu thập nguyên liệu chế tạo con rối Nguyên Anh hậu kỳ cho đại diễn thần quân, hắn buộc phải dấn thân vào con đường đi tới Đại Tấn. Thế nhưng, trên đường băng qua đồng cỏ Thiên Lan, khi đi qua lãnh địa của người đột ngột, hắn lại bị toàn bộ tộc này truy sát. Đáng nói hơn, đúng lúc này, sát khí trên người hắn lại phát tác, khiến hắn đành phải trốn vào một bụi cây rậm rạp để ra sức áp chế sát khí toàn thân. Thực ra nói ra cũng không có gì kỳ lạ, bởi nhiều năm qua, số vụ thảm án liên quan đến Hàn Lập là quá nhiều, từ vụ thảm sát yêu thú ở Loạn Tinh Hải, vụ Diệp Môn phó gia ở Thiên Nam, cho đến vụ Thiên Khốc và tông chủ phu nhân của Âm La Tông bị đánh cho hồn phi phách tán, cùng sự mất tích của 4 vị trưởng lão, tất cả mọi chuyện đều có liên quan trọng đại đến nghi phạm Hàn Lập. Chính trong lúc Hàn Lập đang liều mạng áp chế sát khí, người của bộ tộc Thương Lộ thuộc Thiên Lan đã phát hiện ra hắn. Chàng thanh niên tên Thổ Mẫn nhìn thấy Hàn Lập toàn thân bốc khói đen, cùng khuôn mặt dữ tợn như ác quỷ, thì hoảng sợ đến mức để lại ám ảnh tâm lý cả đời. Rất may, tộc trưởng của họ là người đã từng trải. Sau khi Hàn Lập thu liệm công pháp, ông liền lập tức mời Hàn Lập làm bảo tiêu cho bộ tộc Thương Lộ để hộ tống họ đến thánh địa Thiên Lan. Lần này, họ mang theo rất nhiều cống phẩm, nhưng vì quá nghèo nên không đủ tiền thuê tiên sư hộ tống. Suốt chặng đường, họ luôn nơm nớp lo sợ, chỉ e bị các bộ tộc khác đến cướp sạch. Họ bày tỏ nguyện ý lấy ra 25 viên linh thạch để mời Hàn Lập ra tay. Nhìn thấy số linh thạch này, Hàn Lập chỉ biết thở dài ngao ngán. Thảo nào không có tiên sư nào chịu nhận nhiệm vụ này, bởi 25 viên linh thạch thì ngay cả tu sĩ kỳ trúc cơ cũng chẳng thèm ngó tới. Tuy nhiên, những người này đều là phàm nhân, không thể nhận ra điểm khác biệt giữa hắn và các pháp sư Thiên Lan khác. Việc ẩn mình trong đoàn xe của họ lại giúp hắn ngụy trang tốt hơn, nên Hàn Lập đã gật đầu đồng ý. Mọi người trong bộ tộc Thương Lộ vừa nghe tin trong đoàn có thêm một vị tiên sư thì vui mừng khôn xiết, múa tay múa chân vì từ nay không còn phải sống trong sợ hãi nữa. Sau khi vào trong xe ngựa ngồi đả tọa nghỉ ngơi, Hàn Lập liền nhận được truyền âm của đại diễn thần quân. Phương pháp áp chế sát khí mà hắn vừa sử dụng chính là Ngũ Quỷ Tỏa Thần Đại Pháp do đại diễn thần quân truyền thụ. Nếu không nhờ có sự tồn tại của đại diễn thần quân, lúc này Hàn Lập e rằng đã bị sát khí khống chế và trở thành một cỗ máy sát lục mất rồi. Tuy nhiên, theo lời đại diễn thần quân, bí thuật này cũng chỉ có thể tạm thời áp chế sát khí, thậm chí còn khiến tu vi của hắn bị phong ấn mất 8-9 phần. Muốn giải trừ triệt để ảnh hưởng của sát khí, sau này Hàn Lập phải đến Đại Tấn tìm kiếm công pháp Phật môn chính tông. Do đó, tu vi lúc này của hắn đã rớt xuống tận trúc cơ trung kỳ. Thực ra, tính đến thời điểm này, Hàn Lập đã ở lại Thiên Lan Thảo Nguyên được hơn nửa năm. Khi mới đến vùng đất của người đột ngột, nhờ vào sự thông minh tài trí, hắn giả làm một tiên sư tự do và sống vô cùng thoải mái ở đây. Thậm chí còn thường xuyên chia sẻ tâm đắc tu luyện với một số tu sĩ Nguyên Anh kỳ của người đột ngột. Cả chặng đường trò chuyện vui vẻ, hắn đã đi qua hơn nửa thảo nguyên. Thế nhưng, chính vì quá tự tin, Hàn Lập lại dám mang phệ kim trùng ra nuôi ngay trên lãnh địa nơi này. Hắn tìm một nơi hẻo lánh không một bóng người, thả toàn bộ phệ kim trùng ra, rồi dùng nghe thường thảo đã được trước chín để cho chúng ăn. Nhìn những con phệ kim trùng ăn đến béo mập lớn phồng, trên mặt Hàn Lập lộ ra nụ cười mãn nguyện. Cổ thư có ghi chép rằng người đàn ông hay cười thì vận may thường không quá kém, nhưng quả nhiên không ngoài dự đoán, cảnh tượng này lại vô tình bị một tiên sư đột ngột kỳ Nguyên Anh trung kỳ đi ngang qua bắt gặp. Thấy con phệ kim trùng trưởng thành bên cạnh đối phương, Hàn Lập biết rằng dù thế nào mình cũng không thể đi gặp thánh nữ nào cả, nên ngay lập tức nổi sát tâm. Hắn trực tiếp điều khiển đám phệ kim trùng bao vây đối phương dồn dập, đồng thời dốc toàn lực dùng ra một tuyết kỹ sát chiêu, thậm chí phóng cả Nguyên Anh thứ hai ra để hủy hoại nhục thân đối phương. Tuy nhiên, vị trưởng lão đột ngột kỳ Nguyên Anh trung kỳ này cũng có thủ đoạn dữ mạo vô cùng ghê gớm. Ông ta đột nhiên phân tách Nguyên Anh ra làm 7 phần, lập tức di chuyển tức thời đào tẩu theo 7 hướng khác nhau. Dù Hàn Lập dốc sức truy sát thế nào đi nữa thì vẫn để một phần Nguyên Anh của ông ta thoát mất. Thấy vậy, Hàn Lập lập tức dự cảm được chuyện chẳng lành, liền tức tốc phi thân về hướng nam để chạy trốn đến Đại Tấn. Quả nhiên, chỉ vài ngày sau, Hàn Lập đã bị một lực lượng lớn tu sĩ Nguyên Anh chặn đánh, thậm chí đến cả một trong tứ đại thần sư của tộc đột ngột cũng trực tiếp xuất hiện. Hàn Lập vừa đánh vừa chạy, trên đường đã chảm sát nhiều tiên sư Nguyên Anh, nhưng vì thế cô sức yếu nên cuối cùng vẫn bị vị thần sư Nguyên Anh hậu kỳ kia đánh cho trọng thương. Nếu không nhờ coi vạn niên linh nhũ như nước uống và liên tục thi triển huyết ảnh độn thì có lẽ bộ phim Phàm Nhân Tu Tiên Truyện đến đây đã là đại kết cục rồi.
Kịch tính hơn nữa là sau khi khó khăn lắm mới thoát khỏi hiểm cảnh, sát khí trong người Hàn Lập lại đột ngột bộc phát sớm hơn dự tính. Do liên tục giao tranh làm nguyên khí tổn hại nặng nề, lại nhiều lần dùng huyết ảnh độn hao tổn lượng lớn tinh huyết, sát khí phản vệ vào lúc này gần như đưa hắn vào tử cục. Rất may, nhờ có bí thuật do đại diễn thần quân truyền thụ, sát khí mới tạm thời bị phong ấn lại. Nhìn lại bản thân hiện tại, Hàn Lập không khỏi thở dài lắc đầu. Khoảng thời gian này chính là những ngày tháng lam bạt và thê thảm nhất của hắn. Kể từ khi tiến giới Nguyên Anh đến nay, hắn nằm mơ cũng không ngờ rằng, ngay cả khi đã đạt tới Nguyên Anh Trung Kỳ, lại có ngày mình bị người ta truy sát đến bước đường cùng như vậy. Giờ đây, khi tu vi đã bị phong ấn mất 9 phần và chỉ còn lại lực lượng của trúc cơ trung kỳ, làm sao hắn có thể bình an vượt qua đồng cỏ thiên lam bao la này đây? Liệu bí thuật của đại diễn thần quân có thể giúp hắn cầm cự đủ lâu trước khi sát khí lại tiếp tục bộc phát? Hãy để lại ý kiến và bình luận thảo luận bên dưới nhé. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn.